Mai đây thì ai cũng thuộc, em hy vọng dạ mọi người hát với em nha. Ngày xuân long phụng sắp về nha. Chúc mọi người một năm mới thật nhiều sức khỏe, bình an và gặt hái được thành công, để chúng ta có một trải nghiệm thật tuyệt vời. Và hy vọng rằng sẽ có dịp may mắn được một lần nữa quay lại sân khấu này để cùng quý vị hòa chung tiếng hát. Mừng Tết cháu sang năm lại
vẫn chưa hết hả? Dạ, tí nữa vậy em sẽ ở dưới sảnh. Nếu mà ai có muốn chụp hình với em thì xuống dưới nha. Dạ. À, ok, mời chị lên sân khấu ạ. À, đây nơi có thể cho em một cái một chút nhạc nhẹ nhàng để em chụp hình với mọi người được không ạ? Thank you.